cho trẻ nghe có ý nghĩa rất quan trọng đối với sự phát triển của trẻ. Thông qua việc kể chuyện, trẻ được mở rộng vốn từ và phát triển ngôn ngữ một cách tự nhiên. Nội dung các câu chuyện giúp trẻ hiểu thêm về thế giới xung quanh và biết phân biệt đúng sai. Bên cạnh đó, trẻ còn được học những tình cảm tốt đẹp